100 ạ. Chị gửi này. Vâng, cảm ơn. Chị cảm ơn nhá. Vâng. Em ơi, ở đây có sửa có em xe đúng không? Dạ có. Quà cái gì chị? Dạ chị ngồi đi xe em xem một tí nha. Vâng, chị ngồi đấy chị đợi em. Quạt này hỏng rồi chị ơi. Cái này chắc phải tháo ra để kiểm tra mới được. Chị đợi em có được không ạ? Tháo chụp ra ký cho chị nhá. Vâng ạ. Chị ơi, quạt của chị bị đứt dây rồi. Chị phải đợi em nói lại nhé. Vâng. Chị ơi, của chị xong rồi ạ. Của chị xong rồi à? Chị bao Vâng. tiền này? Của chị 50k. Chị gửi tiền. Vâng. Cảm ơn. Dạ.